Can you tell me, when you're living in Norway, do you feel that the Norwegian, they are racist or no? No, I don't believe it's like that. They are quite wide open to international communities here. Sometimes you're gonna feel that. You're gonna see people when they talk to you. But the thing is this: the Norwegian racists, they don't. They are not racist with you when you are face to face. They are racist about you and. Hello, xin chào mọi người. Cảm ơn các bạn lại quay trở lại và đón xem video clip này vào mỗi chủ nhật hàng tuần cùng với Mia nha. Mong là mọi người sẽ ủng hộ Mia này này nhá. Chia sẻ thật với các bạn là mình vừa mới trải qua 2 cái ngày khá là mệt sau khi tiêm mũi 2 của vaccine corona. Tuy nhiên là mình rất là vui tại vì trong thời gian vừa rồi mình có nhận được một số câu hỏi khá là thú vị của một vài khán giả xem kênh của mình. Trong đó có những cái câu hỏi mà mình nghĩ là sau khi mà mình khỏe lại thì bắt buộc mình nên làm một cái vlog để chia sẻ về vấn đề này. Và câu hỏi đầu tiên đó là về việc vấn đề phân biệt chủng tộc ở Na Uy. Cụ thể câu hỏi là: chị ơi, cho em hỏi là bên Na Uy có phân biệt chủng tộc nhiều như một số quốc gia khác không ạ? Do dịch Covid-19 nên em cảm thấy báo chí đăng về vấn đề racist đang tăng trở lại ở một số nước phương Tây. Em cảm ơn chị nhiều. Và cũng có một bạn khác, bạn Vi Hạ hỏi là Na Uy có phân biệt chủng tộc không ạ? Wow, mọi người thấy cái câu hỏi này như thế nào ạ? Mình cảm thấy câu hỏi khá là thú vị và đây cũng là một trong những cái gọi là sao nhỉ, một cái đề tài khá là lớn mà mình không thể trả lời là có hay không được. Tuy nhiên là mình sẽ chia sẻ về cái cảm nhận của mình cũng như là cái kinh nghiệm của mình sau 6 năm sống ở Na Uy. Và trước tiên thì mình sẽ mời các bạn cùng đón xem một đoạn phỏng vấn nhỏ mà mình đã hỏi một số người đang sống ở Na Uy và đặc biệt là những người không phải là Na Uy nha mọi người, để xem coi là những người này họ cảm nhận như thế nào khi mà sống trên đất nước Na Uy. Tại vì khi nghe họ trả lời thì mọi người sẽ thấy được câu trả lời một cách khách quan nhất có thể. Xin mời. Okay, actually I started my PhD here last year, and I'm in my second year. And about Norwegians, no, I don't believe it's like that. They are quite wide open to international communities here, and I am feel free and comfortable with them. I like them so much. I think that's their real situation in Norway. Yeah, I like them. If you say every state have racist people. Same in Norway also, but in Norway maybe if you go a little bit north, there are more racist than here in Oslo and so. So here is good. We don't feel it, but I see. Sometimes I feel it. I see when people talk to me. But we can't do something with. Yeah, we can't do something with this. When I grew up, at least, I didn't feel like there were any racism, but you know, I'm white and I don't know, so because when I talk to my friends who are not does not look like me, then maybe they say that yeah, of course they experience like structural racism, and that's not good. And I think it's very nice that we have like an open debate about it now in Norway, that we talk more about it. In Trondheim right now, or I actually come from in Elverum, I don't actually feel racism at all. I have my friends and everyone take good care of me. Thank you so much. Phân biệt chủng tộc quả thực là một chủ đề khá lớn và hầu như diễn ra ở tất cả các quốc gia trên thế giới. Và đỉnh điểm gần đây nhất, mọi người hẳn còn nhớ về vụ việc của anh chàng người Mỹ gốc Phi tên là George Floyd và cuộc phản đối mang tên Black Lives Matter.
Nó không chỉ diễn ra mạnh mẽ tại Mỹ mà còn lan rộng sang châu Âu và rất nhiều các quốc gia khác trên thế giới, và trong đó cũng có tại Na Uy, và tập trung nhiều nhất là ở thành phố Oslo, thủ đô của Na Uy, nơi hội tụ rất là nhiều dân nhập cư. Trước tiên thì mình muốn nói với mọi người về điều này để xem coi là có ai cùng cảm nhận với mình không nha. Chúng ta cùng là người Việt nè, cùng sống ở Việt Nam, nhưng những cái câu chuyện về kẻ Bắc người Nam, người vùng trong hay là người miền ngoài hầu như là bao giờ cũng có. Và các bạn có thể nhìn thấy trong một vài cái bản tuyển dụng hay là cho thuê nhà trọ, còn đặc biệt là không cho một số dân ở một số vùng được thuê nữa đó mọi người. Vậy có phải là chính người Việt chúng ta còn đang kỳ thị chính người Việt hay không? Và mình nghĩ nguyên nhân của sự kỳ thị đó chính là xuất phát từ việc khác biệt về văn hóa, về ngoại hình với số đông, và điều đó dẫn đến việc là họ dễ bị thu hút sự chú ý. Còn số đông thì lại không chấp nhận về cái sự khác biệt đó. Thế nên với cái câu hỏi là sinh sống ở một đất nước khác, cụ thể là ở Na Uy, nơi mà mình đang sống, có phân biệt chủng tộc hay không, thì câu trả lời của mình đó là có nha. Tuy nhiên, tùy vào mỗi nơi và mỗi quốc gia thì điều đó thể hiện nhiều hay ít mà thôi. Và ở Na Uy nói riêng và các quốc gia Bắc Âu nói chung vốn luôn được đánh giá là những nước đáng sống nhất trên thế giới. Không phải chỉ vì đây là các quốc gia có chỉ số hạnh phúc cao thông qua phúc lợi xã hội tốt, là những đất nước an toàn, mà còn được đo bởi những thước đo về văn hóa, về nhận thức của con người nơi đây. Người Na Uy rất là giản dị và độc lập sớm. Họ có một vài điểm yếu nhưng cũng là thế mạnh ở chỗ là họ đề cao cuộc sống cá nhân, luôn giữ khoảng cách giao tiếp xã hội. Nên điều đó đã vô hình chung cũng tạo nên một cái vẻ bề ngoài lạnh lùng, và dường như là họ không quan tâm thế giới của người khác, không quan tâm bạn là ai và bạn đến từ đâu. Ở Na Uy còn đề cao quyền tự do ngôn luận, quyền được bảo vệ ý kiến của mình. Trẻ em từ nhỏ đi học đã được giáo dục và được quyền nêu ý kiến và cần được người khác tôn trọng ý kiến của mình. Một mặt nó giúp trẻ con và người Na Uy lớn lên rất là độc lập, mặt khác nếu quá lạm dụng thì có thể dễ trở thành bảo thủ. Tuy nhiên, điều này đã trở thành một nền tảng giúp họ trở nên biết tôn trọng về sự khác biệt văn hóa đối với người khác. Và có một câu nói rất hay trong một bài báo khi nói về vấn đề phân biệt chủng tộc ở Na Uy mà mình cảm thấy rất có ý nghĩa, đó là nói về phân biệt chủng tộc ở Na Uy rất khó, bởi có một giả định và đồng thuận rằng đất nước này rất khoan dung và hòa nhập. Comfort is a choice, one I must avoid if I wanna make noise. 7 billion people trying to do their best. It's slightly overwhelming, but it's exciting. Where among the people is there room for me? Must I work until I bleed just to get someone to hear me? I don't wanna play safe, don't want more of the same. Guess that makes me tight, babe. I wanna be better. I'll try everything, all that I can. Whatever I do with all of my effort. Whoa, all of my effort. Oh, all of my effort. Whoa, all of my effort. Mình cảm thấy thật sự là may mắn, tại vì trong 6 năm qua ở Na Uy thì mình chưa trải qua một trải nghiệm xấu nào về việc bị phân biệt chủng tộc hết á. Tuy nhiên mình luôn biết và nhớ trong đầu rằng dù mình sau này có vào quốc tịch Na Uy đi chăng nữa thì mình vẫn là người Việt Nam, vẫn là người tóc đen da vàng, và khi sinh sống ở một quốc gia khác, chúng ta luôn cần phải nỗ lực thật nhiều, chăm chỉ học tập, chăm chỉ làm việc, nhiều lúc còn phải chăm chỉ hơn cả người bản địa nữa. Vì ở một góc nào đó chúng ta biết rằng dân ngoại quốc luôn cần phải chăm chỉ thì mới bù lại những thiếu thốn hay là những thiếu may mắn khác trên đất nước người. Và có một thực tế rất hay, đó là người châu Á luôn được đánh giá tốt về chỉ số làm việc chăm chỉ, cần cù và lại rất là thông minh. Cho nên chỉ cần chúng ta cố gắng và thể hiện những mặt tốt thì mình nghĩ chúng ta sẽ được đón nhận thôi.
Và vlog hôm nay của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Hy vọng câu chuyện mà mình chia sẻ ngày hôm nay giúp bạn có cái nhìn khách quan hơn nữa về Na Uy. Chúc các bạn có một ngày thật là nhiều niềm vui và nhiều sức khỏe. Mong các bạn luôn ủng hộ mình dài dài để mình có thêm nhiều động lực làm tiếp các video clip sau nha. Bây giờ thì mời các bạn cùng ăn phở với nhà mình nha. Chúc các bạn có một buổi tối Chủ nhật thật là vui vẻ nè. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. All of my